huy tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ Long An, sáng nay, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Long An tổ chức lễ ra quân chiến dịch học sinh sinh viên tình nguyện hè năm 2016 với chủ đề Thanh niên Long An xung kích sáng tạo, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Đến dự lễ có Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Nguyễn Minh Lâm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phạm Văn Cảnh. Chiến dịch học sinh sinh viên tình nguyện hè năm nay được triển khai từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 31 tháng 8 năm 2016. Trong đó, tháng 7 được chọn là tháng cao điểm để thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm của chiến dịch. Cấp tỉnh đã tuyển chọn 300 chiến sĩ đến từ các trường đại học cao đẳng trong và ngoài tỉnh tham gia 6 đội hình tình nguyện ở 2 xã Vĩnh Châu A và Vĩnh Châu B của huyện Tân Hưng. Đội hình cấp tỉnh sẽ thực hiện các công trình phần việc như trồng cây xanh, trao nhà nhân ái, duy tu, sửa chữa và thắp sáng đường giao thông nông thôn, tặng quà cho người nghèo, trẻ em nghèo. Kinh phí thực hiện chiến dịch là trên 220 triệu đồng, được huy động từ nguồn xã hội hóa. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An Phạm Văn Cảnh đánh giá cao những đóng góp của phong trào thanh niên tình nguyện tỉnh nhà thời gian qua, đồng thời yêu cầu Ban chỉ huy chiến dịch và các chiến sĩ nâng cao tinh thần trách nhiệm với phương châm hiệu quả, sáng tạo, thiết thực, an toàn, tiết kiệm, để dịp kỷ niệm 15 năm phong trào tình nguyện của thanh niên ngày càng thêm ý nghĩa. Trưởng Ban chỉ huy chiến dịch, Phó Bí thư Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tỉnh Long An Trần Ngọc Uyển cũng hứa quyết tâm cùng tập thể nỗ lực hoàn thành tốt các mục tiêu nhiệm vụ đề ra. Chúng tôi cũng đã thành lập được 6 đội hình với 300 sinh viên. Đặc biệt là năm nay thì chúng tôi còn tiếp nhận được đội hình từ các tỉnh khác, ví dụ như là trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó thì những thuận lợi đó là chúng tôi nhận được sự quan tâm đồng hành của các đơn vị tài trợ, của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tân Hưng, của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Tân Trụ, cũng như là sự xung kích tình nguyện của các bạn sinh viên. Và hy vọng là với những gì mà thanh niên Long An thực hiện trong chiến dịch này sẽ là một điểm nhấn, cũng tạo nên sự thành công và một tinh thần lan tỏa tinh thần tình nguyện trong thanh niên và xã hội. Chiến dịch học sinh sinh viên tình nguyện năm 2016 đánh dấu chặng đường 15 năm tình nguyện của tuổi trẻ Long An, cũng đồng thời là 15 năm khẳng định quyết tâm đâu cần thanh niên có, đâu khó có thanh niên của tuổi trẻ tỉnh nhà. Một chiến dịch lớn để tuổi trẻ Long An đóng góp sức mình xây dựng quê hương đất nước và cũng là một môi trường tốt để rèn luyện, cống hiến, trưởng thành.